Đây là hồ cá quay của mình nha. Ngày bắt đầu mình mới thi công, sáng nay mới đổ bê tông móng. Hồ này có diện tích tầm 5 khối. Sẽ là hệ thống lọc. Hai hút mặt và hai hút đáy. Tất cả về đây. Đây là bề lắng.